Hello em, how are you today? Do you miss me after a week? The week was so long. Do you miss me? Yes? Okay, yes. Huh? Yes? Yes, huh? Yes. Okay. Okay, I miss you too. I miss you a lot. I have just finished a class. Yeah, I taught one of my students. He has just returned. Yeah, after 2 months. Yeah, he has just returned to my class after 2 months. Yeah, taking a vacation in Vietnam. He's currently living in Korea. Yeah, yeah. And by the way, I mentioned him because I have to use Vietnamese all the time and I feel bored to that. You know what I mean, right? Okay, so can you tell me about some adjectives that we learned last week? These adjectives we use, these adjectives are often used to describe technology. Yeah, okay. Do you remember Okay. anything about it? Low tech or high tech. Mm-hmm. Low tech, high tech, and Unique. mm-hmm. Unique, and Efficient. Inefficient. mm-hmm. Efficient, inefficient. Anything else? Wacky. Yeah, okay. That's right. Okay, so can you tell me about a discovery or invention or thing that you think is wacky? Hmm? Can you tell me about an invention or yeah, or machines or anything that you think is wacky? Um, yes. Um. So I saw something where I'm not sure if is is a real or not, but they invent uh uh a a, a chopstick, Mm-hmm. and when we eat a noodle, it's very hot, right? And they make a fan chopstick that can make the noodle uh sao ta make the noodle through the noodle while we are eating by that chopstick, you know. So you mean that the noodle looks like a chopstick?
Huh? No, So what do you ý mean? là, A ý rom là có cái quạt nó gắn ở trên cái đũa ấy, cái đôi Mm-hmm. đũa mà khi mà mình gắp lên ấy thì quạt nó bật, nó thổi thổi cho mì nó nguội, cho mình đỡ phải thổi. Okay, that's so. Yeah, yeah, yeah. So that's something really wacky. Okay, okay. So I have never heard about that, but I hope one day, yeah, I'll see that, so I can tell my student about it. Okay, so yeah, so he's something that a lot of people think is wacky. Okay, so this is yeah, for a telephone. Okay, and there's a lobster on it. Hmm. Yes, and so he's a, so you can call this clock walkie. Okay, yeah. Rồi. Just do a research. Use Google and do a research. Then you will find out there are many objects, invention that look really wacky. Okay, yeah. Just use Google. Okay, so can you tell me about a yeah, a machine that's unique or something like that? She does unique. Unique machine. Okay. Wow. So I think fly motorbike is very, very unique. Hmm. But this kind of thing haven't been invented yet, right? This kind of thing haven't been invented yet. Yeah, it's just in our imagination, right? For No, sure. is Sure nó you. sử dụng được rồi mà. Oh yeah, huh? Okay, so you Cứ think tắt that lên thôi. a flying car or a flying machine, Yeah. flying car or flying machine? Or flying motorbike. Uh-huh. Flying motorbike. Okay, so yeah, I have never heard about that. Mm-hmm. If that's so, it's very interesting. Wow. Yeah, yeah, yeah. I think I have seen this before. So do you want to have one? If it costs you if it costs you a lot of money, will you pay for it? Will No. you will you ride this motorbike to work? If we can use a flying motorbike as a normal motorbike, I will Mm. buy it. But it's very expensive and uh, and we don't have like a lot of people don't use this. Uh-huh. Are you afraid that the traffic officers will catch you if you use that motorbike? No. Okay. Yeah, yeah, yeah. If I have one, I will use it to ride to the coffee shop. Yeah, my favorite place to study and you know to attract my crush attention. I will use it as a tool to persuade her to go out with me. Okay. Okay. Would you love me if I had a flying car? Phương Anh? No. No. I would love somebody if they just have a flying motorbike or flying car. Okay. So what if I had a motorbike and I really, really love you? Will you love me back? Would you love me back? No. No. Okay.
Maybe you will love somebody who has a flying car, not a flying motorbike. Okay, so it isn't funny, huh? Mhm. Is it funny when we talk about that? No. Ý thầy đang hỏi là thầy có vô duyên không? Có bị vô duyên không ấy? Có bị vô duyên không? Mày nói sao? Hả? Ý là thầy nói vậy thầy có vô duyên không? Hay có làm em buồn hay gì không? Thì em này nó chẳng vui cũng chẳng buồn đấy. Mhm. Okay, so now let's move on to the next lesson. Yeah, discuss the import of invention, discovery. What does it mean, Phương Anh? Discover the impact. I don't know the meaning of the impact. Và cái ảnh hưởng em. Okay. Ừ, So thảo luận về ảnh hưởng của các phát minh và phát hiện. ừ. Phát hiện, đúng rồi, phát minh và phát hiện. Okay. Well, I'm feeling really sleepy. I just want to go to bed now. But after I finish your class, I will, yeah, I will have to pray. I will pray, yeah, before going to bed. Yeah, yeah, yeah. Okay, so now let's listen. Let's listen to this first. Wait for me 1 second. Oh, yeah. Mm. Read and listen. Antibiotics. Today, vaccines can prevent some of the infectious diseases that in the past resulted in serious illness and death. Fortunately, for diseases caused by bacteria, tiny organisms that can only be seen by microscope, vaccines can make the difference between life and death. What are antibiotics? Antibiotics are substances that work in one of two ways. Some antibiotics, such as penicillin, kill disease-causing bacteria. Others, such as tetracycline, stop them from multiplying. History. In 1675, Dutch scientist Antony van Leeuwenhoek, using a microscope, discovered the existence of microorganisms. However, it wasn't known that they could cause disease until French scientist Louis Pasteur confirmed that, approximately 200 years later. Finally, in 1928, British scientist Alexander Fleming noticed that a mold, Penicillium, growing in one of his petri dishes, was capable of killing bacteria, and the development of antibiotics became possible. Fleming named the active agent in the mold penicillin, but was unable to create a drug from it. Okay. Oh, what's wrong with this? Where is that? Ah, here. In 1940, during the Second World War, two scientists working at Oxford University, Ernst Chain and Howard Florey, were able to make an antibacterial powder from penicillin that was safe to use on humans. Penicillin was mass-produced for use on soldiers in the war. If there had been no penicillin, many would have died from bacterial infections caused by their injuries and wounds. Soon, penicillin was used for serious diseases, such as pneumonia and tuberculosis, which had always caused many deaths. Fleming, Florey, and Chain received the Nobel Prize in 1945. Antibiotics changed medicine and continue today to enable people to survive conditions that would have killed them before the antibiotic age. Yes.
overuse of antibiotics. Since their discovery and widespread use, antibiotics have been considered a wonder drug. Many common diseases, however, are caused by viruses, not bacteria, and antibiotics are not effective against them. Nevertheless, too many people use antibiotics regularly, believing they will cure viral illnesses, such as common upper respiratory infections, colds, and sore throats. Why is this a problem? First, it is a waste of money to use antibiotics to treat viruses. Our body's immune system eventually combats most viruses, and we recover without treatment. But more importantly, bacteria exposed to an antibiotic can become resistant to it, making the antibiotic less effective or even useless. If antibiotics no longer work against infections and diseases, people will begin to die from them again. If scientists had recognized that bacteria could develop resistance, perhaps they would have warned doctors not to use antibiotics unless a patient has a bacterial infection. Hopefully, worldwide awareness of this threat to an important class of drugs will convince us to avoid using them for conditions that don't require them. Some diseases caused by bacteria: tuberculosis, plague, pertussis, streptococcal sore throat, strep throat. Some diseases caused by viruses: influenza, or the flu, polio, AIDS, the common cold, hepatitis. Okay, so now I want you to read it aloud for me, please, so I can check your pronunciation. And now do it. Antibiotics. Today, vaccine can prevent some of the infectious disease that Diseases. i- Diseases. diseases that in the past result in serious illness and death. Fortunately for diseases caused by bacteria, tiny organisms that Organism. Organism. organism that can only be seen by microscope Microscope. my, my microscope. Vaccines can make the differences Difference between thôi em. Difference thôi, không có xì xem. uh, vaccine can make the difference between life and death. What are the antibiotics? Anti an, anti Antibiotics. antibiotic are substances that work in one of two ways. Some antibiotics, such as penicillin, kills disease-causing bacteria. Others, such as te- te- Tetracycline. Tetracycline. tetracycline, stop them from multiplying. Multiplying. History in 1675, the scientist Anthony van La- using a microscope discovered the existence of microorganisms. However, it wasn't known that they could cause disease until French scientist Louis Pasteur confirmed that approximately 2000 years 200 years.
200 years later, finally in 1928, 1928, British scientist Alexander Fleming noted that a mole penicillium growing in one of his petri disease was capable of killing bacteria, and the development of antibiotics became possible. Fleming named the active agent in the mouse penicillin, but were unable to create a drug from it. In 1940, during the Second World War, two scientists working at Oxford University, and Jane and Howard Florey were able to make an antibacterial powder from penicillin that was safe to use on humans. Penicillins were mass produced for use on soldier Soldier. Soldier em. Soldier. soldier Soldier. Ừ. the war. If there has been no penicillin, many would have died from From bacterial bacterial infection. infection caused by their injuries and wound, Wound. wound Their injuries and wound. injury, their injury and wound. Sao nghe nó kỳ vậy? Wound em Soon đọc là penicillin, wound. Soon penicillin. penicillins were used for serious diseases such as pneumonia and to what the hell? Tuberculosis. Tuberculosis. Không? Tuberculosis. Nu. Tuberculosis, which has Pneumonia always and tuberculosis. pneumonia and tuberculosis, which has always caused by many deaths. Fleming, Flores, and Jane received the Nobel Prize in 1945. Antibiotic changed medicine and continue today to enable people to survive conditions that would have killed them before the antibiotic age. The antibiotic age. The Anti. antibiotic age, overuse of antibiotics, since their discovery and widespread use, Widespread. Widespread wise, use. widespread use, antibiotics have been considered a wonder drug. Many common diseases, however, are caused by viruses, not bacteria, and antibiotics are not effective against them. Against them. Against them. Nevertheless, too many people use antibiotics regularly, believing they will cure Kill. viral illnesses such as common upper respiratory Respiratory. Respiratory. Hình như đọc là respiratory em. respiratory infection, colds, and sore throats. Why is this a problem? First, is there waste of money to use antibiotics to treat viruses? Our body's im- immune Immune. system Mm. Immune immune system. system
eventually combust most viruses, and we recover without judgment. But Without. without judgment, but more importantly, bacterial exposed to an antibiotic can become resistant to it, making the antibiotic less effective or even illness. If anti antibiotic no longer work against infection and diseases, people will begin to die from them again. Go on. If scientists had recognized that bacteria could develop resistance, Resistance thôi. resistance, perhaps they could have a one doctors not to use antibiotics unless a patient has a bacterial infection. Hopefully, worldwide uh, awareness of this threat Rat. threat threat to an important class of drug will convince us to avoid using them for conditions that don't require them. Đâu. Ok, nhìn vô đây em. Nhìn vô đây chữ nào không biết nè, hỏi thầy. Không biết. Không biết hết hả em? Yes. Chờ thầy chúc em. Rồi ok, biết hết luôn đúng không? Hay vậy. Ngày nay vaccine có Resistance là gì? thể Resistance là gì? existence exist là thoát hiểm. Existence là không biết. Là sự tồn tại. Exist là tồn tại. Ok. Sự tồn tại của vi khuẩn à? Hai cái gì? Rồi. Microorganism. Tuy nhiên chúng ta không biết rằng chúng có thể gây bệnh cho đến khi. Ủa sao không dịch đoạn trên cho em? Cái gì đây? Em xem mới là thuốc kháng sinh đúng không ạ? Antibiotics là thuốc kháng sinh. Ngày nay vaccine có thể ngăn chặn một số ảnh hưởng infectious diseases là gì ạ? Là bệnh lây nhiễm em. Bệnh mà có thể Infectious lây. là tính lây nhiễm mà hả? That the past without serious illness and death. That in the past là ngày xưa trong quá khứ đã gây ra hậu quả là có Đã bệnh nghiêm gây trọng. ra em những cái căn bệnh đó, gây ra những cái căn bệnh nặng em và tử vong. Fortunately Là may thay, may mắn thay. thế unfortunately là không may mắn à? Không may May mắn. mắn thay. For disease caused by bacteria là gì? Tiny or that can Đối be với by những cái bệnh được gây ra bởi vi khuẩn, những cái sinh vật bé xíu có thể được nhìn qua kính hiển vi. các vi sinh vật có thể nhìn thấy kính hiển vi. Vaccine can make the difference between life and death. What other substances
Substance. Là những cái chất em. Substance là chất. Substance that work in one or two ways. Some business such as penicillin, Q disease causing bacteria. Others such as cái gì terracillin là cái gì ạ? Là Terracillin. một cái loại chất khác em. Tưởng Cái nó có tên này dân dã tiếng Việt gì đó. không có dịch được em. Cái này là thầy có mấy bạn quen, mấy bạn bác sĩ, nó cũng đọc là tetra luôn chứ nó không có nó dịch ra tiếng Việt. Tetracycline Of them from multiplying. Multiply là gì? là nhân đôi lên em. Nó tách đôi ra á, vi khuẩn á. Hiện tại confirm that approximately cái gì? Ừ. Cho đến khi cái ông người ta không biết rằng chúng có thể gây ra các bệnh cho đến khi nhà khoa học người Pháp Louis Louis Pasteur. Pasteur confirm là phát hiện hay xác nhận đây là cái sao? Ừ. Phát hiện ra, xác nhận rằng em, confirm là xác nhận. Xác nhận là approximately Ừ. phát hiện cái gì? Approximately là khoảng, là bằng với about á. Khoảng 200 năm trước. Cuối cùng vào năm 1928, nhà khoa học người Anh Alexander Fleming nhận ra atoms a mole Ừ. là cái gì ạ? Atoms a mole Ừ. Như là một cái con vật, một cái vi sinh vật ấy. Đây thầy check cho, chờ xíu. Một cái vi sinh vật luôn, được không em? Đây mâu. Mâu nó cũng có nghĩa là một cái khung. Này em, là một cái chất gì đó màu xanh lá cây, màu xám mốc hoặc là hả? đen, đúng. Mốc đồ đó. Là móc. Là móc, đúng rồi. Nó là fungi á, fungus á. Rồi tiếp đi em, chữ nào nữa? Penicillin growing in one of his petri dishes. Penicillin sinh trưởng ở một trong những cái đĩa gì của ông đấy? Chờ thầy xíu. Petris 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 Petri. Petris Petri dishes. Đây em, I'll cover một this cái dĩa over. để mà nghiên cứu vi khuẩn em. Một cái dĩa mà nó cạn em. À, cái dĩa đó đây, chờ thầy xíu coi. Petri dishes. Đây em nè. Đó là cái hộp thôi chứ không phải cái dĩa nữa. Nè. Tôi biết rồi, để anh mấy cái dòm dòm trên kênh Hiển Vi nghiên cứu. Ok. Gì nữa không? Browser có khả năng giết chết vi khuẩn đó hả? Và their differences become possible following injective agent. Nhân tố hoạt động trong trong nấm mốc của penicillin nhưng mà không thể chế nó thành thuốc. Nhưng mà hình như sau đấy đoạn dưới em không nhìn thấy. Từ từ, thì phóng nhỏ cho em, phóng to cho em đọc, thì từ em phải phóng lại chứ em, chứ đâu phải muốn là được liền thôi em. Rồi Phải tiếp được đi. liền chứ. Năm 1940, trong Thế chiến thứ hai, hai nhà khoa học làm việc ở Đại học Oxford là Eugene và Howard đã có thể chế một
cái một gì đấy, một antibacterial. Là một cái bột mà chống vi khuẩn em, một cái loại bột. Từ penicillin rất có thể sử dụng an toàn cho người. Penicillin mass produce. Là có thể sản xuất hàng loạt được đó em, sản xuất Ờ, hàng loạt được. để sử dụng cho binh lính trong chiến tranh. If Ừ. there has been, nếu mà không có đó thì nhiều người sẽ chết bởi bởi sự ảnh hưởng cái gì? Đây, bởi sự Disease, lây lan của bệnh á, lây lan của vi khuẩn. của Bacterial và infection là sự lây lan của bài vi dễ khuẩn. Ừ. và các vết thương và cái tú là nghĩa là gì ạ? Wound là vết thương, là wound cũng là vết thương luôn. Wound Nó phải cũng là khác vết ở Việt thương. Nam ấy. Features. Kiểu như wound á, có thể injury là vết thương nhỏ, còn wound là vết thương bự á. Đây thầy coi cho. Wound cũng là vết thương chắc luôn nè, an injury nè, mà nó tạo thành một cái lỗ, được không em? Nó tạo thành Using a một cái weapon. lỗ. Ừ. Using a weapon là cái gì? Không hiểu hả? Có nghĩa là cái viên đạn đó hoặc là một cái cây dao nào nó găm xuyên qua luôn, được không em? Nó tạo thành một cái lỗ trên cái người mình Cái luôn. từ weapon là cái gì? Weapon là vũ khí. Weapon. À, rồi, ok ạ. Rồi tiếp đi nào. Penicillin đã được sử dụng cho các chứng bệnh nghiêm trọng như là pneumonia và tuberculosis là hai cái bệnh gì? Ừ? Hai cái bệnh gì đây? Pneumonia, pneumonia, Pneumonia. tuberculosis như là bệnh không nhớ luôn em, xong rồi em. Pneumonia thì uh, pneumonia đây em, nó ảnh hưởng đến phổi, được không em? Pneumonia là phổi. Chắc là viêm phổi rồi. Tuberculosis, tuberculosis là nó làm sưng phổi hoặc là một cái phần khác của cái cơ quan. Lao phổi hả? Ừ, Hay sao? Một cái là một cái sưng viêm phổi, phổi, một cái là một cái là khó thở, được không em? Nó liên quan đến phổi hết, đại loại vậy. Ok em tiếp đi. Flagrant đã nhận giải Nobel vào năm 1945. Kháng sinh đã thay đổi medicine, thuốc Ừ. continue today to able to survive, tồn tại, to, survive condition, có thể Vượt qua what? được những cái bệnh em, condition là bệnh á, Uh, giúp cho con người vượt qua được những cái căn bệnh mà nó có lẽ là đã giết chết họ trước cái thời kỳ kháng sinh, thời kỳ thuốc kháng sinh, được chưa em? Antibiotic age. okay, since they discovers and widespread use. Từ Là được khi sử dụng rộng rãi, được sử dụng một cách rộng rãi. wonder drop, Một thuốc cái gì? liều thuốc thần kỳ, Wonderful. thuốc tiên. Fine. Many common disease however caused by virus, not bởi virus mà không phải là vi khuẩn. Ủa, Ừ. virus vi khuẩn là hai khác nhau. Virus nhỏ hơn vi khuẩn nữa. But they're not effective against double as many people use them will kill virus, Ừ. will kill virus. Believing they will kill virus là sao? Illness.
Viral illnesses là bệnh liên quan đến virus. Bệnh liên quan đến virus. Q là chữa Thế trị cái á. từ trước cure, Q là chữa chữa trị. trị. Bằng với chữ treat á. Success common upper respiratory Respiratory. Respiratory là liên quan đến đường hô hấp. cold and sore throat, like the small process and West money sales and treatment emergency. Immune system là Hệ miễn dịch ờ, có thể combat. là Combat thì dịch là gì? chống lại. Ờ, cũng là tự dịch đánh nhau. But Không. more importantly, versus exposure and can become resistant to this.